đọc cho mẹ nghe. Mẹ ơi, mỗi một năm trôi qua là con lại lớn hơn 1 tuổi, và cũng đồng nghĩa con đã trưởng thành hơn. Thế là năm nay con gái không ở bên mẹ để làm bánh tặng mẹ như năm ngoái nữa rồi. Mẹ đừng trách con gái mẹ nhé. Con gái đi nhanh rồi lại về với mẹ thôi. Con biết ở nhà mẹ phải lo lắng rất nhiều chuyện. Con gái xin lỗi vì không thể ở bên mẹ chia sẻ với mẹ được. Con chỉ biết mong cho ông trời phù hộ cho mẹ sức khỏe để chống chọi hết bệnh tật, cũng như để con yên tâm hơn. Nhưng mà mẹ ơi, con lớn rồi đấy. Mẹ có một cô con gái là để chia sẻ với mẹ cơ mà. Mẹ ơi, con cảm ơn mẹ vì mẹ đã sinh con ra trên cõi đời này và cho con những gì con đang hưởng thụ. Mẹ đã mang thế giới đến cho con. Giờ hãy để con mang thế giới về Việt Nam cho mẹ nhé. Macoropoto is wearing my Valent. Lan, feliz cumpleaños, que la pases muy rico. Gelukkig verjaardag. 生日快乐 Mrs. Lam. 生日快樂 Mrs. Lam. Hello 蘭姐，拉叫我同你講生日快樂。Si muy de más, yo se me hace, llama más. สุขสันต์วันเกิดครับสวัสดีครับ